Cá linh, cá linh nhỏ, cá linh này lòng 4, lòng 5 nè, em bé ăn được luôn ha. À, đang ăn cá linh chuyên nghiệp, ăn đi con. Canh chua, gỏi cá linh với sung, rau muống, sung, trái sung nữa nha. Cái sung này, này đậu gồng, đây là kho lạc, ăn gần hết rồi mới quay. Đây còn cái này nè. Đây là nước mắm, nước mắm cá linh luôn. Ăn đi con. Tới mùa cá linh anh em ơi. Cá này lòng 4, lòng 5.